Ok, thì các bạn thấy là tuần này tuần trước mình cũng đã vào 3 lệnh, và tuần này mình đã TP cái lệnh này. 3 lệnh trước là mình vào một cái phương pháp khác, nên là Ok, hello, xin chào các bạn. Thì bây giờ mình sẽ quay lại là với phương pháp của mình, cũng như review cái lệnh của mình đã vào tuần này và cái phương pháp của mình ha. Mình thì dùng hai phương pháp, là một cái là theo reaction và một cái là dùng theo hai đường IMA. Reaction thì mình để xác nhận cũng như là tìm điểm vào tốt nhất, còn hai cái chỉ báo 2MA cũng là để tìm cái điểm vào tốt nhất. Nhưng mà đối với reaction thì mình sẽ để xác nhận cái tín hiệu vào lệnh ha. Rồi, thì bây giờ quay lại phương pháp của mình cũng như là cái lệnh mình đã vào của tuần này nha. Như các bạn thấy là ở cặp eo tuần rồi thì mình lại theo dõi cái cặp eo. Nếu chúng ta thấy là cặp eo giá đã phá ra khỏi đường 21 rồi, và chúng ta cứ nghĩ là nó downtrend, nhưng mà chúng ta thấy là đây giá đã tăng lại rồi, và trong vòng 2 tuần giá đã giảm rất là mạnh sau một cái nhịp tăng rất là mạnh từ chỗ này. Đây có thể gọi là một cái nhịp điều chỉnh. Bởi vì sao mình luôn hay nói là IMA thì vẫn xác định trend, nhưng mà đôi khi á, là IMA nó sẽ cho chúng ta một tín hiệu nhiễu là giá nó giảm như thế này, và chúng ta cứ nghĩ là nó sẽ giảm tiếp ha. Vì vậy chúng ta phải nhìn ở khung tuần, thêm. Đây chúng ta thấy là giá đã về đường chúng ta thấy là sau khi cái nến Marubozu này cắt qua khỏi đường 21 rồi và giá đã tăng lên, thì bây giờ giá đã giảm xuống, và bây giờ giá đã được hỗ trợ tại đường 21 của khung tuần. Và như các bạn thấy là sau khi đóng nến tuần xong, và bây giờ sau hiện tại tuần này giá đã tăng lại, và không biết được là nó có thể đóng một cây Marubozu không. Cái này mình không biết được, nhưng mà các bạn thấy là giá đã chạm cái vùng 21 của khung tuần. Nó rút râu rất là dài như thế này rồi, và chúng ta thấy khung ngày rồi. Nếu chúng ta thấy khung ngày ở đây là giá đã rắc ra khỏi đường 21. Tuy nhiên thì mình luôn luôn lưu ý với các bạn là rắc 21 ở khung ngày thì chúng ta hãy nhìn ở khung tuần xem như thế nào, xem khung tuần nó có dấu hiệu như thế nào ha. Đôi khi nó sẽ rắc, nó rắc như thế này đi luôn ha, nhưng mà các bạn thấy là hiện tại giá đã quay trở lại rồi. Và tin tức cũng đã ra, tin này thì cũng khá là ủng hộ cho việc tăng giá tiếp theo trong cái chu kỳ dài hạn của những cái đồng tiền mà liên quan tới USD. Bởi vì là nếu mà phép tăng lãi suất như thế này thì USD khả năng sẽ làm mất giá nó là cao. Đồng USD nha, đồng USD nó sẽ có thể là bị giảm sức mạnh của nó so với những đồng tiền khác. Như vậy thì bây giờ cặp này đã tăng rồi ha, cặp bảng Anh cũng đã tăng rồi. Bảng Anh thì nó rõ ràng hơn là bảng Anh nó đã được đỡ ở đường 21 của khung tuần luôn rồi, nó đi lên luôn. Còn EU thì nó điều chỉnh hơi mạnh thôi, điều chỉnh rất là mạnh rồi. Rồi thì tuần này mình đã vào lệnh, ở chỗ này, và mình đã TB sáng hôm nay, rồi ha. Mình sẽ cho bạn thấy cái lệnh của mình ha. Ok, thì các bạn thấy là tuần này tuần trước mình cũng đã vào 3 lệnh, và tuần này mình đã TP cái lệnh này. 3 lệnh trước là mình vào một cái phương pháp khác, nên là mình vào lệnh nhỏ các bạn. Còn đối với lệnh to như này là mình đặt theo đúng cái phương pháp của mình. Phương pháp mà mình theo đuổi ha. Đây không phải là phương pháp của mình các bạn, mình đã nói rồi, đây không phải là phương pháp của mình. Phương pháp của mình là hai đường IMA, và theo reaction đó là mình được học từ các anh và người anh của mình. Rồi bây giờ quay là biểu đồ. Như các bạn thấy là nếu mà chúng ta nhìn ở cặp bảng Anh thì có vẻ nó dễ chịu hơn, đúng không ạ? Giá đã về đường 21 và chúng ta tìm một cái điểm vào lệnh ở cái khung H4 để chúng ta vào lệnh ha. Nhưng mà đối với cặp bảng Anh thì mình lại không thấy điểm vào, và mình đeo theo dõi cái cặp EU, nên là mình đã vào cặp EU ha. Rồi như các bạn thấy đây là giá đã rắc ra khỏi
các bạn thấy là giá đã rất, nếu mà chúng ta vào nếu mà theo phương pháp mà phá vỡ đường 21 của khung tuần ha, thì chúng ta có thể vào một lần nữa đây sau khi giá đóng cửa ha, và là chúng ta đặt một cái lệnh hấp hơn, lệnh chờ ở đây khi giá retest lại cái đường 21 lại và chúng ta đi lên ha. Còn mình thì mình lại vào một điểm sớm hơn ở những cái vùng này mình đã đặt vào điểm sớm hơn ở đây, và mình đặt trước luôn các bạn, mình đặt trước luôn khi giá mà phá khỏi đường 21 rồi nè, đặt luôn ha. Mình đã đặt cái lệnh stop loss, lệnh stop là một lệnh stop ở đây ha, khi mà giá phá đường 21 của khung tuần. Bạn thấy là giá nó tạo ra được đáy rồi ha, nè đáy này ha, tạo được 2 đáy rồi. Thì khi mà giá rớt qua khỏi đường 21 á, thì có thể là một cái dấu hiệu tốt. Còn như chỗ này thì giá chưa tạo được đáy nào tốt hết các bạn. Đấy, thì mình đã vào một cái lệnh ở cái chỗ này, một cái lệnh stop limit xong rồi đặt TP2R. Đấy, mình không biết mình đặt ở chỗ nào, đâu đây nè, đó là TP cho mình là các bạn thấy ạ. Rồi, như vậy là cái đường mình luôn lưu ý các bạn là chúng ta có thể tìm điểm vào ở khi mà giá về đường 21 của khung ngày hoặc là đường 21 của khung tuần. Nếu chúng ta thất bại đón ở khung tuần rồi, khung ngày rồi, thì chúng ta có thể đặt một cái lệnh tiếp theo ở khung tuần nữa, thì chúng ta có thể TP ha. Thì bây giờ nếu mà TP ở đây thôi thì mình đã chốt rồi. Có nhiều người thì họ TP ở cái đỉnh gần nhất, tuy nhiên thì cái đó là tùy vào cái phốt các bạn, bởi vì cái xác suất mà ăn được một cái lệnh 3R nó sẽ thấp hơn là xác suất ăn một cái lệnh là 2R hoặc là 1R. Đấy, thì đương nhiên là để chúng ta ăn được 3R thì chúng ta phải gồng lệnh đến 2-3 ngày sau, có thể là qua tuần sau cũng chừng, thì cái đó là tùy mỗi người thôi. Thì đối với mình thì mình ăn 2R là đủ rồi. Đấy, thì các bạn thấy là đôi khi là giá nó về khung ngày, khung 21 của khung ngày là giá đã có thể đã chiều xuống rồi, đã chiều xuống rồi. Nhưng mà có những trường hợp là nó không đỡ được ở những cái khung ngày, thì chúng ta có thể tăng lên khung tuần. Đấy, như cặp bản Anh là nó khá là tuân thủ, nó đã về khung IMA21 của khung ngày nè, khung ngày đấy, các bạn thấy không? Đây, nó đã về một khung ngày. Và có thể là hôm nay là một cái ngày khá đặc biệt đối với các bạn trade, bởi vì là Fed đã ra một cái tin là 4 ngày trước nè, Fed đã ra tin nè, đấy, họ ra tin khá là nhiều mà làm cho đồng đô bị mất giá trị trong tương lai. Thành ra là các cặp như là cặp vàng nè, rồi Bitcoin nè đều tăng giá các bạn. Các bạn thấy đây là những video trước mình cũng đã có nói là Bitcoin có thể vùng này có thể là một cái vùng mua để vùng trade thôi các bạn, vùng trade thôi. Nhưng các bạn thấy là giá đã rút râu ở cái IMA21 của khung ngày và giá đã rút lên ha, hai cái nến sau nè đã tăng lên rồi nè. Nếu mà ai mà trade thì vẫn có thể tìm một điểm vào đó, một cái điểm vào lệnh ở những cái chỗ này. Tuy nhiên thì đối với mình nếu mà mình có mua Bitcoin thì mình sẽ mua ở khung tuần, chứ mình cũng không có mua ở khung ngày. Đấy, nếu mà trade thì trade khung ngày được, còn mua thì phải mua ở khung tuần, thì nó cái độ gọi là DCA chúng ta có khả năng DCA tốt hơn. Đấy, như các bạn thấy là nếu mà chúng ta mua ở theo khung tuần của khung Bitcoin thì chúng ta có thể mua ở đâu những cái vùng này thôi, còn vùng này thì nó hơi xa, hơi cao so với những cái đường giá trung bình của chúng ta. Rồi thì mình cũng đã TP cái lệnh này trong cái tháng này rồi ha, thì mình đã đợi khá là lâu, đã đợi 2 tuần để vào lệnh rồi. Nếu mà chúng ta trade ở khung ngày và khung tuần thì chúng ta đợi khá là lâu, tuy nhiên thì cái xác suất cái gọi là cái phần win rate của chúng ta nó sẽ cao hơn một xíu, và chúng ta cái tâm lý ổn định hơn. Thì thật sự ra là mình gồng cái lệnh này thì trong vòng 2 ngày, gần 2 ngày thì giá nó đi cũng nói chung là cảm giác nó thoải mái hơn, bởi vì là mình đánh tới 60 pip, các bạn thấy là 60 pip stop loss. Thì cái việc mà nó hơn mình trong một ngày thì cũng có khả năng thôi, nhưng mà
trong vòng ít ra cũng phải là 1 đến 2 cây H4, bởi vì cái biên độ của H4 á, thì một cây nó đi khoảng là 60 pip đấy, thì để nó hên mình á, thì nó cần phải 1 đến 2 cây, coi như là cả nửa ngày đi, thì cái tâm lý của mình nó sẽ ổn định hơn. Còn nếu chúng ta chơi ở khung H1 hoặc khung 15 phút á, thì cái việc mà stop hên rồi TB nó sẽ diễn ra liên tục trong một ngày á, thì đôi khi chúng ta là bị say sóng một cái lợi, bị say sóng trong cái thị trường này, và nó là cái tâm lý chúng ta không có ổn định. Thì mình chọn là đi theo khung tuần hoặc khung ngày, thì đúng theo cái gì mà những cái người thầy mình dạy và mình áp dụng nó thôi. Và thực chiến, và quan trọng thứ hai là khi mà chúng ta đã có phương pháp rồi, thì cái việc thứ hai là chúng ta thấy được cái setup và chúng ta dám vào lệnh ha. Như mình đã thua 3 lệnh trước đó, mình mua ở đâu, ở những cái vùng mình bởi vì khi mình giá nó về cái khung EMA 21 của khung ngày á, thì mình đã tìm điểm vào đây, nhưng mà mình lại setup của mình á là nó hơi là hổ báo, có nghĩa là mình đặt lý mịch luôn, mình không có đợi xác nhận đảo chiều không, mình đặt luôn, nên là mình đặt một lệnh nhỏ để mình gọi là giống như gọi là giải trí các bạn, để mình giải trí coi như thế nào. Còn đây là mình đợi giá về đúng cái điểm vào tối ưu, và mình đợi nó xác nhận là nó sẽ tiếp tục tăng thì mình đã vào lệnh. Còn những cái mình vào là cái độ này á, là khi mà giá chưa xác nhận gì hết đó các bạn, tức là giá đã vào những cái vùng mua khá là lý tưởng rồi. Như bạn thấy là đây là nó rút rau nè, đây là mình TB chỗ này, mình TB có 0,5 đến 1 R thôi, mình không TB, mình không TB thì giá là quay đầu nó xuống, nó hên mình luôn đấy. Thì cái rủi ro ở đây là khi chúng ta vào lệnh hổ báo, nghĩa là chúng ta vào lệnh ở những cái đường EMA 21 như thế này á, mà chúng ta không đợi giá xác nhận theo reaction mà nó khẳng định là nó sẽ tiếp tục tăng nữa nhưng chỗ này là vào chỗ này mà chúng ta không có một cái tín hiệu nào đó xác nhận là nó sẽ tiếp tục tăng á, thì chúng ta tốt nhất không nên vào lệnh, chúng ta phải đợi tín hiệu xác nhận phải vào. Còn bây giờ mà vào sớm á, là nó sẽ có những cái kiểu gọi là rút gâu lên xong rồi lại là không đi được, nó là đi xuống thì khá là tiếc đấy. Còn ở đây thì mình lại đúng theo áp dụng đúng hai nguyên tắc, đó là giá vào cái điểm mua tối ưu và giá có một cái tín hiệu là tăng xác nhận rồi, ok thì mình đã vào lên rồi. Thì bây giờ video cũng đã dài rồi, thì mình sẽ kết thúc video ở đây. Thì mình chia sẻ với các bạn về phương pháp trade forex theo khung dài hạn, có nghĩa là khung ngày và khung tuần. Mình hay áp dụng theo chỉ báo và hai đường EMA thôi, và mình áp dụng kết hợp với reaction. Đây là phương pháp của mình học được cũng từ một người anh, và mình đang áp dụng nó và mình thấy có lợi nhuận, thì mình muốn chia sẻ với các bạn. Còn những cái gọi là sâu hơn thì mình nếu mà có điều kiện mình sẽ chia sẻ, bởi vì mình cần có sự đồng ý của một người anh của mình nữa, chứ mình không thể nào mà chia sẻ hết. Mình chỉ muốn làm cái kênh YouTube này để cho các bạn thấy là một cái quá trình một người trader từ gà lên thành rồ được rất là may mắn. Mình rất là muốn trở thành trader rồ, và nếu mà nó thành công thì đó có thể là một cái bài học cho các bạn cho các bạn thấy là để trở thành một trader full time hay gì đó. Mình là một trader full time thì không nhất thiết là chúng ta phải chơi ở khung H1 khung 15 phút, có thể chúng ta sẽ làm những cái việc khác, nhưng mà mình vẫn gọi là một trader full time, và coi như là một cái nhật ký lại của mình để mình xem là hình ảnh của mình quá trình mình phát triển cái nghề này, và cũng như là có một cái tư liệu để cho các bạn người mới muốn tham khảo và bước tiếp theo con đường này ha. Đây là con đường tự do. Tuy nhiên thì đối với khi mà chúng ta đến với con đường tự do thì chúng ta cũng phải bỏ đi rất là nhiều cái đánh đổi rất là nhiều thứ rất là nhiều thứ, từ cái xã hội, từ cái đánh giá của xã hội, cũng như là từ những cái áp lực cuộc sống. Khi mà chúng ta chưa có thành công trong cái nghề mới này, chúng ta sẽ đánh đổi rất là nhiều, và mình sẽ chia sẻ sau cho các bạn những cái trải nghiệm của mình về cái hành trình này. Ok, xin chào các bạn ha.